Thưa đại chúng, hôm nay là Chủ nhật ngày 25 tháng 10 năm 2020. Dear friends, today is Sunday, October 25th, year 2020. Sáng nay xin mời đại chúng học và quán chiếu chi phần thứ 8, tức là chi phần cuối của bát chánh đạo, chánh định, Samadhi. This morning we will study and reflect on the eighth factor, which is the final factor of the Noble Eightfold Path, right concentration, Samadhi. Chánh định nghĩa là trạng thái của sự tập trung duy nhất một đối tượng, mang tính chất của đúng đắn, chân thật, chân lý, để giúp hành giả đạt được cái sự tĩnh lặng, giải thoát và tuệ giác. Đó là chánh định. Right concentration or Samadhi is to focus on one single objects of the mind that embody righteous truth, helping the practitioner to attain tranquility, liberation, and insight. Trên nguyên tắc, khi mà tập trung hay định tâm vào một đối tượng nào đó, thì thân, khẩu và ý phải nhất như, phải có mặt một lúc. The rule of thumb, when we want to concentrate, when we want to focus on particular objects, body, speech, and mind would have to be in oneness in order to maximize the concentration of what that mind is focused on. Ở chi phần thứ 7 thì chúng ta học và quán chiếu chánh niệm. Trong bát chánh đạo thì chúng ta biết chánh niệm là một cái năng lượng tỉnh giác 100% có mặt trong giây phút hiện tại. Mà nếu chúng ta duy trì cái chánh niệm đó lâu dài thì chánh định sẽ có mặt. Và khi chánh niệm và chánh định giữ cho bền vững và duy trì nó cho lâu dài thì tự nhiên chánh kiến, tức là cái tuệ giác, sẽ có mặt. Và cái chánh kiến, tức là cái tuệ giác, là cái sự hiểu biết đúng đắn, không còn có cái sự phân biệt, thấy rõ được cái sự hiện thực ngay trong hiện tại đó. Và chính trong cái thấy rõ cái hiện thực đó và không thấy cái sự phân biệt, thì đó mới chất liệu của từ bi, hỷ xả, hạnh phúc và bình đẳng. In the seventh factor of Noble Eightfold Path, right mindfulness, we have learned that right mindfulness is fully awareness in the present moment. When the right mindfulness energy is established and maintained,
right concentration will be present. And when right mindfulness and right concentration sustain firmly and fully, right view with the right understanding will immediately present. And when there is right view, right understanding, we no longer, or at least understand the true reality of life. We don't see the separate between ourselves and what we view through the objects of mind. We become more clear in understanding, in compassion, in love, joy, and equanimity. Và sở dĩ mà chúng ta có cái sự đố kỵ, ganh ghét, kỳ thị giữa mình và người, giữa tập quán và văn hóa, giữa da màu và chủng tộc vân vân, là bởi vì chúng ta không có chánh niệm, chánh định và chánh kiến. Mà chánh niệm, chánh định và chánh kiến là tam vô là học, là một cái thực tập giúp cho chúng ta chuyển hóa tất cả cái phiền não, để chúng ta thấy cái sự thực thật của hiện thực trong giây phút hiện tại. Và đây là cái kết quả, cái hoa trái của sự thực tập đạo Phật. Đạo Phật không phải mang triết lý của sự cao siêu, huyền bí và màu nhiệm mà đã được ca tụng, ca ngợi trên 2.600 năm. Cho đến bây giờ vẫn nhiều tôn giáo, vẫn nhiều nhà bác học đều ca tụng. Nhưng mà đạo Phật là một con đường thực tập duy nhất để giúp cho chúng ta chuyển hóa những cái khổ đau và đạt được cái sự hạnh phúc chân thật. The reason we have hostility, jealousy, discrimination and prejudice on one another, on culture and custom, on skin color or races, etc., is because we don't embody right mindfulness, right concentration, and right view. Right concentration, right mindfulness, right view are threefold training that help the practitioner liberate, free from greed, ill will, delusion, ignorance, and views. These are the highest fruits of enlightenment that practitioner can attain when we practice Buddhism. So Buddhism is not just magnificent, wonderful philosophy that had been praised for many centuries, over 2,600 years, from all perspectives, from scientists to other religions. And I remember that in 2008, I read this article that Buddhism had voted for the best religions in the world at this conference. Over 200 delegates religion came to that conference, and all have agreed that Buddhism is the best religion in the world. But Buddhism is beyond that. It is the path to practice, to transform the ignorance, the delusion, the greed, all the unwholesome mental formation. That's the path to practice, to liberate all that unwholesome mental formation, so that happiness, true happiness, can be possible, can be attained.
Năm 2008 đó, có trên 200 tôn giáo tới hội nghị của năm đó, và tất cả tôn giáo nào đều công nhận đạo Phật là đạo vĩ đại nhất trong tất cả đạo trên thế giới. Nhưng mình biết đạo Phật ngoài cái triết lý học rất là cao siêu, rất là hay, nhưng mà cái chính là vẫn là cái thực tập, là cốt thủy của đạo Phật. Bởi vì nếu chúng ta không thực tập thì cái đau khổ vẫn còn mãi đó, thì chúng ta không bao giờ thấy được hạnh phúc. Because if you don't practice, your suffering will be always there. Only practicing can transform your suffering and choose happiness and be possible. Do vậy hàng ngày chúng ta trong cái sự đi, đứng, nằm, ngồi, cái 6 căn của chúng ta, tức là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, miệng, ý, tiếp xúc với 6 trần cảnh, tức là sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp, phải luôn bảo hộ, phải luôn có chánh niệm, có chánh định, có chánh tuệ, tức là chánh kiến, để cái sự nhận diện đó mỗi ngày giúp cho chúng ta có một tuệ giác sâu sắc. Và khi có tuệ giác thì vô minh sẽ vắng mặt, và khi mà vô minh vắng mặt á, thì gì? Thì hạnh phúc mới có mặt được. Cái đau khổ, cái phiền não của chúng ta có mặt bởi vì chúng ta còn có vô minh, tức là không có sự sáng suốt, cho nên mới có đau khổ. Cho nên mà chúng ta hiểu được, thấy rõ, có chánh niệm, chánh định và chánh tuệ, thì làm gì cái sự vô minh có mặt được, thì làm gì có cái sự đau khổ. Cho nên hàng ngày chúng ta phải thực tập nghiêm túc. Cho nên chánh định, chánh niệm và chánh tuệ không tự nhiên có đâu, phải có cái luyện tập, phải có hạ thủ công phu, phải có cái hành trì. So in order to cultivate right mindfulness, right concentration, right view, every moment you have to aware and fully present as you walk, as you sit, as you stand, as you lying down. When your 6 organs, the eyes, the ears, the nose, the tongue, the body, and the mind contacts with the 6 objects of the mind, with the sight, the sound, the smell, the taste, the touch, and the object of mind, fully and aware and guard and protect and guard that 6 senses contact 6 objects, so that mindfulness, so that you can strengthen the mindfulness energies, the right concentration energies, and so that right view can be possible, can be present. So to have right view, right concentration, right mindfulness, it's just not just happen like that. Every moment, every day, we have to work to strengthen that energies in order for it to be fully present in our daily life. If we don't practice, if we don't cultivate that threefold training in our daily life, it's going to be very hard and almost impossible for us to transform our suffering. Because suffering present
when our mind is clouded, our mind is not clear, we are being covered by the hindrances and unwholesome mental formation. And when unwholesome mental formation is arising in our mind, happiness cannot be possible. The only thing we see is suffering and difficulties and challenges in our life. So in order to overcome and to taste the happiness, to taste the fruit of liberation and insight, mindfulness, right mindfulness energies, right concentration energies, right effort energies, right thinking energies must have to be present. So right view is there. Ở trong đạo Phật có đề cập tới củ thiền, tức là 9 loại thiền, 9 loại thiền định. Thì chữ thiền định tiếng Phạn dịch là dhyana và tiếng Pali là gọi là jhana. In Buddhist text, it's mentioned 9 meditative stages of concentration. So in Sanskrit it's translated dhyana, and in Pali it's translated as jhana. So dhyana or jhana means same thing. Và 4 tứ thiền, tức là 4 thiền đầu, nghĩa là chúng ta chỉ học sơ qua thôi, giới thiệu sơ qua để chúng biết cái 9 củ thiền này, để quý vị thấy cái sự thực tập một cái vị hành giả phải đi qua cái trạng thái nào để mà được với giác ngộ. We're just going to do a general introduction. If you want to understand more about these 9 jhana stages, you have to read the Heart Buddha teachings by the Zen Master Thich Thanh Dieu. Nếu quý vị muốn hiểu thêm củ thiền này thì quý vị đọc qua cuốn sách Trái tim của Bụt do thiền sư Thích Thanh Dieu viết. Thì trong cuốn sách Trái tim của Bụt thì sư ông giải thích rất là kỹ, cho nên ở đây mình chỉ sơ lược thôi. Thì 4 cái thiền đầu là nằm ở trong cái sắc giới, là sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền. Và 4 cái thiền này thì hành giả sẽ trải nghiệm và cảm nhận được cái sự vui, hạnh phúc, khinh an, hỷ xả. Và dần dần thì hành giả sẽ bỏ hay sẽ xả được cái ý niệm vọng tưởng. So the first 4 jhana, refer as the first jhana, second jhana, third jhana, fourth jhana. These 4 jhana stages is in the form realms. In these 4 stages of jhana, the practitioner will feel the joys, the happiness, mindfulness, equanimity, and slowly letting go all ideas, conception and views. Và khi mà tới cái vào cái thiền định sâu hơn, tức là 4 thiền định kế đến là nằm ở trong vô sắc giới, tức là không vô biên xứ định, thức vô biên xứ định, vô sở hữu xứ định và phi tưởng, phi tưởng xứ định. Nghe nó hay quá ha. Thì 4 cái định, từ 5 định cho đến cái định thứ 8, là trong cái 4 cái định này thì hành giả thì trải nghiệm, nó đi sâu hơn là tứ thiền,
thì vô sắc thiền này nó sâu hơn là tứ thiền nữa. Thì hành giả sẽ trải nghiệm được, hiểu được cái sự đích, cái sự hiện hữu, hiện thực của sự hiện thực. Tức là hiểu rõ cái sự hiện thực, là hiểu cái tương quan, tương duyên giữa vạn vật, giữa những cái sở hữu xung quanh, sao có mặt. Và sẽ hiểu, dần dần thì sẽ hiểu ra rằng là tất cả sự hiện hữu, sự vật đều nương nhau mà có mặt. Không có một thứ nào có thể tồn tại ở cái sự biệt lập hay độc lập hay riêng biệt được. Đất, nước, gió, lửa, không gian, thời gian, sự vật và thức mình đều là một, đều và nương nhau có mặt, không có gì độc lập cả. Thì trong cái vô sắc thiền đó thì hành giả sẽ cảm nhận được những cái yếu tố đó. So the next level, which is a deeper level of concentration, let's use samadhi to describe concentration, is in the formless realm. In these 4 jhana samadhi stages, the practitioner will experience, will first enter the stage of infinite space samadhi, consciousness samadhi, nothingness samadhi, and perception, and neither perception nor non-perception. So in these formless jhana stages, the practitioner will go deeper in the level of samadhi, will understand and realize the true reality of all nature that's here, and that there is nothing can be alone, cannot be exist by itself. Earth, fire, air, water, space, time, nothingness, perception, or consciousness, all that are inter to one another. It's not a separate entity. They are dependent one another to exist. So there is nothing can be exist by itself. It has to inter to one another. It has to connect to one another. Cho nên quý vị thấy từ cái thiền thứ nhất, sơ thiền, cho đến cái thiền thứ 8 là phi tưởng, phi tưởng, xứ định, thì cũng chưa phải là giải thoát cả. Tới cái cũ định, thiền định, tức là diệt tận định, thì lúc đó mới thật sự là giải thoát hoàn toàn. Tức là ngay cái chỗ cũ định đó, thì tất cả những cái lậu hoặc, cái phiền não đều diệt trừ hết, không còn có mặt. Và khi mà tất cả lậu hoặc, phiền não diệt trừ, thì lúc đó mới thật sự là trí, vô phân biệt trí. Là ở trạng thái này là Đức Phật Bồ Tát đã chứng đắc, thì chỉ có vị giác ngộ như Đức Phật Bồ Tát thì đạt tới cái trạng thái của diệt tận định này. But from the first jhana to the 8, neither perception or nor non-perception samadhi, the ignorance
or the practitioner had not fully eradicated the affliction and defilement. The affliction and defilement is still there. So at the ninth stage, at the cessation samadhi, is a stage where all afflictions and defilement completely eradicate. And this is where the enlightenment one, like Buddha and Bodhisattva, had attained. Ở cái truyền thống khác thì cũng có thể thực tập 8 cái loại thiền này, nhưng mà chỉ duy nhất đạo Phật mới có cửu thiền, diệt tận định. Bởi vì khi mà Thái tử Tất Đạt Đa rời khỏi cung điện đó để kìm tất cả những vị mà nổi tiếng nhất, danh tiếng nhất thời đó, để kiếm những cái vị đạo sư nổi tiếng nhất trong thời đó, thì Đức Phật đều học hết, và không có một vị đạo sư nào có thể giúp Thái tử chuyển hóa hết tất cả lậu hoặc, tức là cái phiền não, cái đau khổ, cái gốc rễ của đau khổ trong con người. Chính vậy Thái tử Tất Đạt Đa đã tự quay về với chính bản thân mình để mà tự kìm con đường đó, để mà giải thoát tất cả cái sự phiền não, cái sự đau khổ mà gốc rễ đã có mặt nhiều đời nhiều kiếp. Bởi vì khi mà trong cái 8 cái thiền đó, khi mà đang còn thiền thì mình có cái sự an lạc và có cái sự định. Nhưng mà khi mà ra khỏi cái thiền định đó thì cái đau khổ, cái phiền não vẫn còn có mặt. Cho nên Đức Phật biết như vậy, tự quay về với chính bản thân mình, tìm con lối đường để mình đạt được cái trạng thái làm sao để diệt tận hết tất cả cái phiền não đó. Và cuối cùng Đức Phật đã đạt được và thành chánh đẳng chánh giác, mà Đức Phật ngày hôm nay chúng ta đã trên 2.600 năm chúng ta vẫn còn học và thực tập. Other tradition might have the 8 jhanas, but only Buddhism had the 9 samadhi jhana. Because when Prince Siddhartha left the royal life, he's searching for the best master, the famous master, helping him to eradicate the suffering, the root of suffering as a human being. So he mastered all the 8 stages of jhana, but he still he still realized that the suffering, the affliction, the defilement is still there. So Prince Siddhartha had to turn toward himself and practice alone to achieve the state, to go into a deeper level of concentration, deeper samadhi, to help him eradicate all the affliction and defilement that had brought up in many lives, had been the root of our human suffering. And indeed he did reach enlightenment and reach to the state of 9 jhana, the state of cessation samadhi. Because Prince Siddhartha realized that the 8 jhana stages, when you dwell into that 9, within the 8 stages, the habit of joy and the right perception might be there. But after exist from that 8 jhana stages, the afflictions, the defilement, the ignorance, suddenly, slowly will arise again. So the 8 stages of jhanas, does not help a practitioner to eradicate the defilement and afflictions, only to
the ninth state, cessation samadhi. And only Buddhism had this nine jhana, and Buddha and Bodhisattva, those who have attained these stages, so only the enlightenment one. But the Buddha said everybody can reach to the stages as long as we practice every moment and every day of our life. Maybe not this life, but many life. And who knows, you are one of those people. Và Đức Phật nói thì tất cả chúng ta có thể đạt được cái trạng thái đó. Có thể không phải bây giờ mà trong tương lai như kiếp khác, nếu mà chúng ta mỗi ngày hạ thú công phu luyện tập cho thanh tịnh, cho hết lòng thì sẽ đạt tới. Nhưng mà trở lại cho cái căn bản cho dễ hiểu một chút. Đức Phật cũng dạy nhiều cách để cho chúng ta thực tập thiền định quán. So let's come to the basic practice. The Buddha had taught many practice that help strengthen our concentration. So let us take this moment and review that some of the practices. We're not going to go all of it over. Review all the concentration practice that the Buddha just, but we will name the most important or some of the important aspects that we can practice in our daily life. Thì mình dĩ nhiên mình không có thể nói hết tất cả những cái thiền định quán mà Đức Phật nêu ra để chúng ta thực tập, để giúp chúng ta có cái định. Bởi vì khi mình định á, thì mình phải có đối tượng rõ ràng và mình phải có chánh niệm. Mình phải đem thân khẩu ý vào thì mình mới từ từ mình mới tăng lên cái mức độ định, cái định đó. Và cái định đó nếu mà giữ cái sự chánh niệm, cái sự tinh tấn và chánh tư duy thì nó sẽ dẫn dắt cho chúng ta chánh định, chứ không phải là tà định. So it's important that we embody the right view, right thinking, right effort, right mindfulness, so that our concentration is the right concentration, not wrong concentration. Thì thứ nhất, Đức Phật dạy mình có thể định quán vô thường. Căn bản là cái này dễ, định quán vô thường. Tức là chúng ta phải nắm và hiểu được và định vào cái sự quán chiếu cái vô thường đó. Chúng ta phải thấy rõ, chúng ta hiểu cái vô thường là nghĩa cái sự sinh diệt, bất cứ lúc nào có thể xảy ra, nhưng mà chúng ta chưa chắc gì có cơ hội để quán sâu vào đó. Thì cái quán vô thường đó, Đức Phật dạy sẽ giúp cho chúng ta tri ân và hạnh phúc những gì mình đang có mặt. Và mình sẽ giúp cho chúng ta có sự cư xử với những người xung quanh mình một cách đàng hoàng, đẹp hơn, hiền hòa hơn. Bởi vì cái người xung quanh mình họ không có thể nào sống hoài được. Họ có thể bất cứ lúc nào họ có thể ra đi. Họ có thể đang còn khỏe mạnh đó, họ có thể đang còn trẻ trung đó, nhưng mà họ có thể đi ngày mai, họ có thể vô thường đến, họ có thể đi, họ có thể chết, họ có thể không có mặt trên thế gian này. Đó là một cái định quán mà Đức Phật dạy. Ít nhất cái căn bản là mình phải biết quán vô thường, để mình thấy cái thời gian nó trôi qua rất là nhanh chóng. Không có gì có thể còn mãi trên thế gian này. Cái gì cũng sinh rồi sẽ diệt, cái gì cũng có rồi sẽ hoại. Cho nên mình không quá luyến tiếc và cũng không có quá hối hận khi cái vật sở hữu đó mất, hoặc khi cái người thân của mình mất. Nếu mình sống hết lòng, nếu mình sống có mặt với những người xung quanh
và mình sống không có phải đắm mê say vào cái vật chất, thì khi vô thường đến mình không quá đau khổ, bởi vì mình đã có cái thiền định quán chiếu vô thường hàng ngày. So the first practice of concentration, the Buddha suggests concentration on impermanence. We probably understand impermanence. Everybody understands impermanence. Nothing can exist forever. Everything will slowly, gradually degenerate, will destroy or die. So the Buddha suggests that when we concentrate on impermanence, it helps us to appreciate, to be grateful what we have, and to learn and to love and to live in harmony with the people around us. Because living in content will help us not to attach to material. And to live in impermanence, we understand that people around us can leave us anytime, can depart from us anytime, even at young age. Even they are still very healthy in that condition of the physical body, but the age, the health condition does not say anything about impermanence, because that person can leave us anytime. So by understanding the law of impermanence, by concentrating on the law of impermanence, we become appreciate what we have, and we become live in more harmony and more happy with the people around us, so that we won't be remorse and regret once our beloved one, or once our friend, or even not our friend, depart from this life, depart from this world. Because remorse and regret are one of the hindrances that stop us from in our practice in cultivating samadhi. So that's the first concentration that we can practice, the law impermanent. Cái thứ hai, Đức Phật dạy mình có thể quán chiếu thiền định hàng ngày vô ngã. Tức là mình thấy mình có cái sự riêng biệt mình và người và những vạn vật xung quanh. Nhưng chúng ta thấy rõ đó, không có gì có thể tồn tại một mình được. Tất cả đều nương nhau mà sống, tất cả đều nương nhau mà có mặt, tất cả đều nương nhau mà hiện hữu, hiện thực. Không có sự riêng biệt giữa vạn vật nào cả. Mà khi chúng ta quán chiếu cái vô ngã này, thì chúng ta sống một cách khiêm cung, và chúng ta sống một cách nhẹ nhàng, và đôi lúc chúng ta sẽ đánh và chuyển hóa cái sự hơn thua và cái sự ganh ghét và cái sự kỳ thị trong mình. Bởi vì mình làm cho người đó hạnh phúc thì tự nhiên cái hạnh phúc mình có mặt, cho nên mình tương duyên với nhau, cái sự tương tức đó. Cho nên quán chiếu cái vô ngã sẽ làm cho chúng ta sống rất là nhẹ nhàng, rất là bình an, và không có cái hơn thua, bởi vì mình không thấy mình và người có cái sự khác biệt. Chỉ có khi nào mình thấy mình và người có khác biệt, mình hơn người ta thua mình, người này như kia như nọ, thì lúc đó mình mới đau khổ được. Cho nên quán vô ngã là cái thứ hai Đức Phật dạy mình hay nên quán hàng ngày để thực tập cái buông cái chấp ngã trước của mình. So the next concentration the Buddha suggests is concentrating on non-self. On a non-self concentration, we concentrate that everything are into our. There's nothing can exist by itself. We clearly and see that. That's present because that is present. So this is present because that is present. This person we're happy because that person is happy, or that person is sad, it also causes sadness to us. So everything are interconnected to one another. It's dependent on one another. So when we contemplate on non-self,
we'll become more humble and modest and very down to earth, because we see that everything around us is also in us, and in us is also up here, everything around us. The manifestation of our outside world is through the manifestation of our consciousness. And so when we see and contemplate or concentrate on non-self, we become very light. We don't see ourselves different from others. We don't see ourselves as highly present than the other. So it's a very good practice. If you see yourself and realize that there's still discrimination, there's still bias, and it's prejudice in your nature, the non-self contemplation, non-self concentration is a great practice. You want to see and you want to concentrate in such a way that you can see that person's in you. And you can. I can see each of you in myself. I have to. Otherwise, I will distinguish myself from you guys, from each of you. And you have to see me inside of you in order for you to accept and to come here and to realize this is the right practice. Cho nên quý vị chỉ cần thấy một chung quanh chúng ta đều có mặt với nhau thì quý vị thấy nhẹ nhàng lắm. Ví dụ thật sự mà mỗi Chủ nhật mà quý vị đến đây từ khoảng 2 tiếng rưỡi mà tu tập từ ngồi thiền cho đến tụng kinh, nghe pháp thoại và pháp đàm trong 2 tiếng rưỡi không phải là chuyện dễ. Nhưng quý vị thấy là cái sự thực tập, thấy thầy, thấy bạn hữu đều có trong mình. Chính cái hỗ trợ đó đã giúp cho quý vị có cái định tâm và đến đây mỗi Chủ nhật mà ngồi đây để mà cùng học hỏi với nhau. Bởi vì nếu mà quý vị không có cái chánh niệm, chánh định và có sự học hỏi và chánh tinh tấn thì thật sự 2 tiếng rưỡi thật là khó. Bởi vì con người chúng ta rất là trễ nải, thích làm cái gì mà nó không có phải cần với sự tập trung và không cần phải nỗ lực. Nhưng mà quý vị đã thực tập vô ngã, vô thường và thấy cái lợi lạc trong 2 tiếng rưỡi đó, đến tu viện, đến tọa thiền, đến tụng kinh, đến nghe pháp và thảo luận, giúp cho quý vị mỗi ngày có những cái chánh niệm, chánh định và chánh tuệ. Vì vậy quý vị mới có mặt hôm nay. Thì đó là thực tập của sự vô thường và vô ngã là như vậy. For you to come here, for most of the friends who come here almost every Sunday for the Sunday service, it's not easy. But you made it here. That's because you, inside of you, you have the aspect of right view, right thinking, right mindfulness, right concentration. And to somewhat degree, you have concentrate on impermanence and non-self. 2.5 hours from sitting, meditation, chanting, listening to Dharma talk, and Dharma discussion. To most people, it's not easy because the nature of the human being is like to kick back and relax and not want to put any effort, especially in the mental disciplines state of mind. It's not easy, but you're here almost every Sunday. It's because you had
that quality, that aspect of right effort, right thinking, right mindfulness, right concentration, and right view, because you know that learning and practice in the teaching of Buddha will help you to understand the law of impermanence, to understand the law of non-self. And that's why you're here. And that's why we're here, each other. Cái thứ ba, Đức Phật quán chiếu là quán chiếu Niết Bàn, tức là quán chiếu cái sự tĩnh lặng. Cái trạng thái mà cái danh từ của Niết Bàn dịch là ở cái trạng thái của sự tĩnh lặng vắng mặt của những cái kiến, cái nhìn có sự phân biệt. Và chính ở nơi cái trạng thái đó là tâm của mình sẽ dần dần bỏ đi cái sự phân biệt, bỏ đi những cái tri kiến sai lầm. Mình không còn có cái phân biệt đó. Thì mình càng quán chiếu vô sâu vào cái thiền định quán chiếu đó thì mình sẽ thấy điều đó. The next contemplation the Buddha teaches is contemplate on nirvana. Nirvana is described at the stage of completely tranquility of all perception, ideas, and concepts. It's non-discriminating mind state. So as you contemplate on nirvana, you will understand and will help you break and shatter all the perception, and view, and speculation ideas. We have to realize that idea, perception, view are the obstacles in our practice, are the obstacles that prevent us to see the true reality. Và khi đến mình quán chiếu, quán định từ bi quán, cái là ai cũng sẽ thích nè. Từ bi quán, tức mình quán cái sự đem cái lòng thương đến tất cả vạn vật. Bởi vì Đức Phật nói trong cái vạn vật đó có thể là cha mẹ, anh em, thân bằng quyến thuộc của mình. Và nếu mình đem cái lòng từ bi đối với vạn vật, mình không những bản thân của mình có những lòng từ bi, có sự hiền lành, mình từ từ mình cũng giải oan nghiệp chướng của mình. Nếu mình đã tạo những cái lỗi lầm mà mình không hay biết, hay là quên, hay không nhớ. Cha mẹ, con cái đến với cha mẹ, vợ chồng đến với nhau, bạn bè gặp gỡ nhau đều là cái duyên của kiếp trước hết. Và nếu mình có cái chống trái với nhau, có cái sự khó chấp nhận với nhau, mình biết là mình có cái oan gia trái chủ với người đó. Thì sự thực tập từ bi quán, tức là mình tha thứ, mình bao dung, mình thương tất cả mọi người bình đẳng như nhau, thì mình sẽ chuyển hóa những cái nghiệp đó. Và càng ngày mình có cái lòng từ bi, thì người có lòng từ bi thì dần dần sẽ có cái trí tuệ thôi. Đó là mình có thể thực tập từ con kiến, con sâu, cho đến cỏ cây, cho đến con người. Chúng ta đều phải tôn trọng và quý kính, coi như đó là những vị thân thương của mình. Coi như mình cũng có trong cây cỏ đó, coi như mình cũng có những trong loại vật đó, của loại người đó. And the next practice of concentration is concentration of loving kindness. I think most people associate with this practice. The loving kindness concentration is very important and very basic, because concentration on loving kindness is also a way to lead to right view. We have to practice in such a way that we see and love and respect to all minerals, plants, animals,
and human being. And in this loving kindness practice, concentration is not just to help you to cultivate more compassion, but also reconcile your retribution from your past life. The Buddha said that our relationship with our the parents and the children, or husband or wife, and friends, or because in your past life you have known and have meet or have interact to one another, and so this life you see them again. But if you meet someone who is hard on you, you have difficulty with, who hurt you, who caused pain to you, it's because your previous life you have done harm to that person. And so the way to reconcile that retribution is by practice loving kindness and forgive, and not to cause more karma on the situation in this present life. And if you live and have a very happy family and a happy marriage, well, congratulations, you probably didn't do much of harm and hurt a person in your previous life. So a way to resolve your retribution is the practice of loving kindness. Always respect and love all living beings, from mineral to plant to human, to yourself. Nhưng mà muốn cái thiền định, những cái vô thường, vô ngã, niết bàn hay từ bi quán định đó, thì chúng ta hàng ngày chúng ta phải hạ thủ công phu. Trong khi chúng ta đi đứng nằm ngồi tiếp xử, và dĩ nhiên trong ngày mình phải có thời khóa, mình có những giây phút mình phải thiền tập, và có những giây phút mình tụng kinh trì chú. Và trì chú là một cách để chúng ta định tâm rất là sâu sắc, như là trong cái quy củ thiền môn thiền thống thì hay được tụng chú Lăng Nghiêm. Chú Lăng Nghiêm là một cái chú rất là khó, bởi vì nó là một cái chú thì nó không có âm ra tiếng Việt, nó là âm ra tiếng Phạn, cho nên khi đọc mình phải nhập tâm nó mới đọc được. Thậm chí khi học mình không nhập tâm vào, không có đem thân khẩu ý vào mà tập trung để học, thì cũng khó mà thuộc lòng cái chú Lăng Nghiêm. Và thuộc lòng chú Lăng Nghiêm không là mất cả trì tụng cũng cỡ 30 phút đến 45 phút. Trong chú Lăng Nghiêm là có chú Đại Bi, nên là có 10 chú Lăng Nghiêm và thập chú, là trong cái thiền thống là các vị xuất sĩ hay trì chú để có cái định tâm. Mà ngộ lắm, mỗi khi mình định tâm rồi mình thuộc rồi đó, thậm chí mình ngủ mình cũng tụng được. Cho nên có những cái hình ảnh mà các chú tiểu mà đang ngõ mõ tụng kinh á, mà ngủ mà vẫn tụng được, tụng lao vậy đó, thì nó đã vào cái tàng thức rồi, và lúc đó chỉ tụng theo cái tàng thức thôi, nó dẫn để nhập tâm rồi. Cái định nó hay vậy đó, nhập vào, khi đã nhập vào rồi á, chỉ có khi nào mà có một tiếng chuông thỉnh lên, hay hét lên, hay có một cái tiếng động gì đó thì mới làm cho người nhập tâm nó thức dậy. Thì lúc đó thì cũng không biết đi đâu cả, lúc đó không biết đang ở đâu và đang tụng đoạn nào. Thì cho nên Đức Phật nói khi mà nhập thiền vào định á, thì nó an lặng, nó hạnh phúc lắm. Nhưng mà khi mà xả cái thiền trong cái 8 cái thiền đó thì chúng ta cũng trở lại, cũng không biết mình đang ở đâu, có mặt. Thì chú Lăng Nghiêm là một là cái sự thực tập định tâm buổi khuya mà các vị trong chùa, các vị xuất sĩ tụng đọc.
Truyền thống vẫn giữ điều đó. Ở đây tu viện cũng vẫn giữ chú Lăng Nghiêm. Thì nếu quý vị nào muốn biết chú Lăng Nghiêm như thế nào thì cứ có mặt 5 giờ sáng ở đây thì sẽ thấy. So we mentioned some of the practice of concentration. But in order to cultivate the practice of concentration, we have to every day in our daily life, whether we're walking, standing, sitting, lying down, we have to be aware and be fully present. And that we also have to apply in our sitting meditation, in our daily life, we have to practice. We have to have schedule to practice sitting meditation throughout the day. We need that sitting practice. But we also need to, apply chanting mantra to strengthen our concentration, strengthen our samadhi. In tradition, monastic Sangha chant Sukaram Gama mantra. Is the hardest mantra of all mantra. It will take about 45 minutes to chant this mantra. And this mantra it's written in Pali, and so even you can read, and does not mean that you can memorize. If you don't concentrate, bring your mind and body and speech and fully concentrate on this mantra and learn it, you can never memorize it. You can never memorize it. It's not easy. So this Suragram Gama mantra also includes other 10 mantra, and one of the 10 mantra is compassion, great compassion mantra. So I don't know, any of you have ever seen a small novice chanting mantra in early morning. Usually these mantras is chanted in the early morning. And he can sleep, or she can sleep, and they still can chant. And only if he or she heard a noise or a shout or anything, then suddenly that novice woke up and don't know where he is at the chanting. But he can sleep while he chants, because it's really implemented in his mind. It's implanted into his mind and deep in his consciousness. So it's stored in his stored consciousness, alive your consciousness. So when he chant or she chant, it's just the samadhi of a conscious chanting. So if you want to learn and hear or listen to that mantra, come here at 5 o'clock in the morning. Let us know so we open the gate for you. And this mantra is the way that for monastic to strengthen the concentration. So in order to concentration, law impermanent, non-self, nirvana, or loving kindness, or many other concentrations that the Buddha teaches, you have to, every day you have to strengthen your concentration in order to see that, in order to understand that. And chanting mantra is one other way. Doing your mindful breathing every moment is one way. It's one of the ways to strengthen your concentration. Never depart your mindful breathing with your body, with your feeling, with your mind, with the object of mind that you are viewing. Always integrate, always engage, allow your mind to engage into that practice, embody it. And so just think that your body, your feeling, your perception, your concentration, all that need to intertwine, connected at every moment. So once that's connected, your mindfulness, your right mindfulness, your concentration strengthen each day, and right view present. Quý vị nếu có thử mà lấy cái kiến á, cái kính á, cái miệng kính và dọi lên mặt trời một lâu thì cái lâu dưới cái bãi cỏ đó, thì chuyện gì xảy ra? Thí dụ lấy cái mải kính, cái miếng kính á, mà dọi lên mặt trời
và chiếu cái bãi cỏ khô đó thì chuyện sẽ là lâu nó sẽ cháy ra. Thì cái tuệ của mình nó như vậy đó. Mình đem cái chánh niệm, chánh định và luyện cho nó và có mặt cho nó và duy trì cho nó lâu dài thì tự nhiên cái tuệ của mình nó phát sinh liền. Cho nên cái tuệ phát sinh là bởi có cái chánh niệm và chánh định. Thì cũng như vậy, cái lửa để mà cho đốt cháy cái đó, mình chỉ cần lấy cái kính thôi, chiếu mặt trời lâu trong vài phút gì đó thì cái bãi cỏ đó đốt cháy liền. Hoặc là 2 cái cục đá mình chà hoài á, đó, nó sẽ có lửa, phát lửa lên. Ngày xưa là tổ tiên của mình đâu có cái quẹt đâu, lấy 2 cục đá, hai cái vật gì mà cà với nhau để nó sát chà, nó có điện. Thì cái định và cái chánh niệm và chánh định là 2 cái vật đó để phát ra cái tuệ chánh kiến của mình. So you have to see your right view, your insight. It's made up of right mindfulness and right concentration. Just like you take a piece of glass and you point it, allow the sun penetrate into that piece of glass and point it to the dry grass for a long time. What happened? Fire. Our concentration or mindfulness is the same way. When right mindfulness and right concentration energy work together tightly, connected tightly, firmly, fully, then right view, wisdom immediately present. Our ancestors used the 2 rocks, the 2 objects, and work together to make fire. And it's rub one another back and forth. So we just have to work right view and right concentration, hand in hand, fully, firmly together. Then you will have your wisdom and right will view. And when wisdom, right view is present, ignorance, delusion, other illness, mental formation is leave and dismiss. Như vậy là chúng ta đã học xong bát chánh đạo. Thì xin chúc quý vị lúc nào cũng đi trên con đường của chánh pháp, con đường của sự đúng chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm, chánh định. Và đi một vòng như vậy thì khi có chánh định thì chánh kiến mới có mặt. Đi bộ vòng tròn thì chánh định sẽ ăn khớp vào chánh kiến thì lúc đó mới trọn vẹn được. Thì phải liên tục nối tiếp hỗ trợ trong mỗi cái thực tập đó của mình thì bảo đảm quý vị sẽ mỗi ngày mỗi có hạnh phúc. Mà bây giờ quý vị đã thấy có hạnh phúc rồi đó. Tại vì khi mỗi lần phát biểu quý vị thấy là mỗi khi thực tập đều có cái sự hạnh phúc, đều mình thấy mình buông xả, mình thấy mình ít cố chấp hơn, ít phiền giận hơn, phải không? Đây có nhiều người ai cũng phát biểu khi mà có cái pháp đàm. So may you all practice walking on the right path, the path of Eightfold, Noble Eightfold Path. Always walk on the path of right view, right thinking, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, right concentration. And when you're walking complete in that linear journey, you will turn back to right what? Right view. If you practice fully and all the Eightfold Path, or all the 8 factor of Eightfold Path is support one another, then you will see that in the end you will connect back to right view, and that is completely path,
and that is true the wisdom. Xin cảm ơn đại chúng đã lắng nghe. Thank you for your listening. Xin mời chúng mình hồi hướng. Let us dedicate our merit. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. May we dedicate this merit to all sentient. May everyone be well, happy, safe, and soon to reach the fruit of enlightenment.